Ok, xin chào các bạn đã đến với kênh của mình. Thì ở video này mình sẽ nói tiếp video trước về việc đo khoảng cách bằng tín hiệu Wi-Fi. Nếu các bạn chưa xem thì mình sẽ để link ở trong phần mô tả, hoặc các bạn cũng có thể click vào link mình để ở góc trên bên phải của video này. Thì ở video trước mình đã đo cường độ tín hiệu nhận được RSSI để xác định khoảng cách giữa hai bo ESP.266. Thì ở video này mình sẽ lấy thông tin tình trạng kênh CSI để xác định khoảng cách giữa hai bo. Thì ý tưởng của mình là như thế này, cũng tương tự như lần trước, một bo mình sẽ lập trình làm điểm phát Wi-Fi, đồng thời lấy dữ liệu CSI và truyền gói tin CSI cho bo làm client. Bo làm client này sẽ nhận gói tin CSI, trích xuất thông tin thời gian, so sánh với thời gian hiện tại để lấy khoảng thời gian mà gói tin này truyền đi. Sau đó mình sẽ suy ra được khoảng cách. Thì dự định là như vậy. Thì để có thể tạo ra thông tin CSI thì mình không thể dùng bo ESP.266 được. Mình cần một bo mạnh hơn, như là ESP32 này chẳng hạn. Thì trong trang web của ESRIP là cái hãng sản xuất ra ESP32. Trong thư viện ESP-IDF có hỗ trợ các hàm để kích hoạt CSI, cách lấy thông tin CSI, cách truyền và nhận gói thông tin CSI, vân vân. Nói chung là đầy đủ hết. Tuy nhiên có một vấn đề rất lớn, hiện như trong tài liệu của nhà sản xuất, trong gói tin CSI của ESP32 là cái kiểu dữ liệu struct Wi-Fi CSI info gạch T này á, có định dạng như thế này. Thì trong cái gói header Wi-Fi BKT RxCTRL thì nó có cái biến timestamp là một số tự nhiên không dấu 32 bit, và cái thời gian của nó là micro giây. Cho nên với cách này thì mình chỉ có thể lấy được thời gian có độ chính xác là micro giây mà thôi. Với vận tốc ánh sáng là gần 300.000 km/giây thì một micro giây tương ứng với khoảng cách lên tới 300 mét lận. Thì sai số này thật sự là không thể chấp nhận được. Thì để có thể tạo CSI với timestamp có độ chính xác cao hơn, bắt buộc mình phải có phần cứng hỗ trợ. Tuy nhiên, ngân sách của mình không phải là vô hạn, nên chắc mình không thể theo hướng đọc timestamp của CSI này được nữa. Thì mình phải tìm một hướng đi khác. Như đã trình bày phía trước, cơ bản là mình sẽ đọc hai giá trị thời gian, sau đó trừ nhau để có khoảng thời gian truyền gói tin, để từ đó suy luận ra khoảng cách tương ứng. Nếu thay vì mình dùng timestamp trong CSI, thì mình có thể đọc trực tiếp giá trị timer, gửi cho bo bên kia, sau đó ngay lập tức phản hồi về, đọc giá trị timer thêm một lần nữa. Sau đó mình trừ hai mốc thời gian này là mình sẽ có được hai lần khoảng thời gian truyền tin rồi. Tất nhiên là mình cũng phải trừ đi khoảng thời gian xử lý truyền nhận nữa. Thì bắt đầu mình phải suy nghĩ là mình sẽ đọc timer như thế nào. Nếu mình sử dụng timer của ESP32, giả sử mình có thể lấy timer có tần số là bằng tần số hoạt động tối đa của ESP32, khoảng 320 đến 408 MHz, mà vốn dĩ là vô lý rồi. Thì khoảng thời gian nhỏ nhất mình có thể lấy là khoảng 2 đến 3 nano giây, tương ứng với khoảng cách là 0,6 mét. Nhưng đây là chưa tính việc bị trễ do chip hoạt động quá mức bình thường, các câu lệnh trung gian, vân vân. Thời gian không được đảm bảo mà có thể còn gây hư, cháy chip, nên mình nghĩ cách này là không ổn lắm. Mình cũng đã suy nghĩ rất nhiều. Ngoài ESP32 này ra, mình đâu còn module nào mạnh hơn nữa đâu. Ngoại trừ máy tính của mình ra. Thì trong module time của Python, nó có hỗ trợ hàm precounter ns, có thể đọc được đến nano giây. Nên với client, mình sẽ thay ESP32 bằng cái PC của mình luôn. Tiếp theo là phương thức giao tiếp Wi-Fi. Với yêu cầu là cần tốc độ nhanh thì với kiến thức của mình hiện tại, lựa chọn hợp lý nhất là giao thức UDP. Thì nói qua một chút về giao thức UDP này.
Thì giao thức này được tạo ra là dành cho các ứng dụng thời gian thực. Vì giao thức này không yêu cầu phải xác nhận tính chính xác của gói tin, chỉ cần một bên yêu cầu, bên kia sẽ gửi qua. Do không mất thời gian kiểm tra nên giao thức UDP nhanh hơn hẳn so với TCP hay là các phương thức khác. Tuy nhiên, nhược điểm lớn nhất của giao thức UDP này là tính tin cậy không được cao, nên cần phải cẩn thận khi xử lý. Mình thì cũng không quan trọng về nội dung gói tin lắm, chỉ cần truyền và nhận được thôi, nên nhược điểm này cũng chả phải là một vấn đề lớn. Tiếp theo, mình tiến hành lập trình. Thì thứ nhất, về chương trình cho ESP32, mình sẽ sử dụng các thư viện Wi-Fi và Wi-Fi UDP, cũng như khai báo thêm các biến cần thiết. Sau đó, setup tạo một UDP server có địa chỉ IP là 192.168.4.1 và sẽ lắng nghe trên port 12345. Kế tiếp, trong vòng loop, mình sẽ lập trình kiểm tra xem có nhận được gói tin mới hay không. Nếu có thì sẽ đọc gói tin và ngay lập tức gửi lại cho toàn bộ client đang kết nối tới port 12345 này. Do tốc độ đọc và phản hồi phụ thuộc vào tốc độ thực hiện vòng loop, nên để tăng tốc độ xử lý, mình sử dụng thêm hàm set CPU frequency để đặt tần số hoạt động của CPU lên 160 MHz. Trên lý thuyết thì mình có thể đặt lên 240 MHz lận, nhưng mà sợ làm hư chip nên mình đã không làm. Thứ hai là về chương trình cho máy tính, mình sẽ viết bằng Python. Đầu tiên vẫn là import các thư viện cần thiết. Sau đó mình tạo một UDP socket để kết nối tới UDP server trên ESP32. Kế tiếp là callit, thì mình sẽ callit hai lần. Lần thứ nhất là xác định khoảng thời gian cần để truyền và nhận ở khoảng cách 0 mét. Mình nghĩ là chỉ cần nhỏ hơn 29 cm thôi, vì tốc độ ánh sáng là quá nhanh. 1 nano giây thì đã tương ứng với gần 30 cm rồi, nên để xa một chút chắc cũng không ảnh hưởng gì. Ở lần callit thứ hai thì mình dùng để xác định tốc độ truyền gói tin, vì mình muốn tốc độ của mình phải chính xác nhất có thể để các bước tính toán phía sau mới đúng được. Cuối cùng là sẽ vào vòng lặp while true. Chương trình sẽ chờ khi nào mình nhấn phím khoảng cách thì mới thực hiện việc gửi lệnh, lấy thời điểm gửi, chờ nhận tin, lấy thời điểm nhận, tính toán thời gian và suy ra khoảng cách. Sau đó mình tiến hành thực nghiệm thì mình bố trí như sau. Đầu tiên là bo ESP32. Sau khi nạp code, mình sẽ kết nối nguồn bằng cục sạc như thế này. Kế tiếp là máy tính thì mình để ở kế bên như thế này. Tiếp theo là chạy chương trình Python trên máy tính. Thì trước khi chạy, mình cần phải đảm bảo là máy tính mình đang kết nối vào access point của ESP32 thì chương trình mới hoạt động được. Sau đó thì mình nhấn nút chạy. Đầu tiên là cái clip lần thứ nhất. Tiếp theo là cái clip lần thứ hai, nhưng ở khoảng cách 1 mét. Khá là lạ khi vận tốc của mình là số âm. Cái này thì chắc là do cái system time đo được ở cái lần calip đầu tiên nó hơi sai sai. Mà thôi kệ, để coi chương trình tính khoảng cách như thế nào. Cuối cùng là mình nhấn phím khoảng cách để đo đạc thử tại vị trí 1 mét này luôn. Khi này chương trình sẽ tốn 200 giây để lấy 200 mẫu, tính trung bình để ra giá trị khoảng cách. Sở dĩ mình lấy nhiều như vậy
vì mình nghĩ do chương trình bên ESP32 nhận gói tin bằng vòng loop nên cái khoảng thời gian xử lý từ lúc nhận đến lúc gửi nó sẽ không giống nhau, nên mình nghĩ lấy trung bình 200 lần nó sẽ cho mình cái khoảng thời gian gần đúng nhất. Thì đây là kết quả sau khi đo đạc, cũng khá là bất ngờ vì kết quả cũng khá gần với giá trị thực tế. Thì mình có đo đạc tiếp tại các vị trí khác nhau, cũng như thử lại thêm lần nữa với lần mà có tốc độ truyền tin là số dương. Có thể thấy sai số là khá lớn và rất là dao động, từ vài phần trăm cho đến hơn 100%. Nhưng nhìn chung mình nghĩ nó cũng tốt hơn so với lần mình làm với tín hiệu RSSI. Nếu mình có thể đảm bảo thời gian để ESP32 nhận được gói tin bằng cách sử dụng Interrupt UDP, thì mình nghĩ kết quả nó sẽ được cải thiện hơn rất nhiều. Và đó chính là lý do mà mình muốn làm với CSI ngay từ đầu. Vì với việc nhận gói tin CSI, thư viện sẽ hỗ trợ mình việc nhận gói tin này theo kiểu Interrupt, giúp việc xác định thời gian nó trở nên chính xác hơn. Ok, và đó là toàn bộ video lần này. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video. Nếu các bạn thích video này, các bạn hãy cho mình một like, chia sẻ và nhấn nút đăng ký kênh để giúp kênh ngày càng được phát triển. Ok, chào tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở video tiếp theo.